Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi xem một trang trại nuôi dê ở Mỹ ha. Nếu mà ai theo dõi kênh của mình thì cũng biết là trước đây mình có dẫn mọi người đi xem trang trại gà rồi. Thì hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi xem trang trại dê. Mặc dù mình đã tranh thủ đi sớm nhưng mà có hai chú đến sớm hơn mình nữa mọi người. Hai chú này đến đây mua rất là nhiều dê ha. Còn đây là chuồng dê của anh này, anh nuôi rất là nhiều. Thì mọi người có thể đến đây mua để nuôi hoặc là mua để lấy thịt ha. Nếu mọi người muốn lấy thịt thì anh sẽ mần tại vườn cho mình ha. Còn đây là những con dê còn nhỏ này mọi người. Con dê nhỏ ha. Thì ba mình hay đến đây để lấy thịt dê từ anh ha. Cứ nhắn cho anh trước rồi anh sẽ báo ngày để mình đến mình lấy thôi. Ngoài nuôi dê ra anh còn nuôi gà nữa nha mọi người. Anh có một cái mảnh đất rất là rộng ha, rất tiện cho việc nuôi dê ha. Và hôm nay mình đến đây mình có mua thêm một số con gà nữa ha, về màn thịt ăn ha. Thì mọi người thấy trang trại dê này như thế nào? Nó cũng giống Việt Nam mọi người nhỉ. Ok, cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn gặp lại mọi người trong những clip tiếp theo.